Trong hôn nhân, có những điều người ta ngại nói ra, nhưng lại quyết định rất nhiều đến sự gắn bó giữa hai người. Một cái ôm, một nụ hôn, hay cách hai vợ chồng gần gũi với nhau vào ban đêm, đôi khi còn nói lên nhiều điều hơn cả lời nói. Nhiều người phụ nữ thường nghĩ rằng đàn ông chỉ quan tâm đến cảm giác của bản thân khi gần gũi. Nhưng thực ra, điều mà nhiều người đàn ông mong muốn nhất lại không phải là sự mạnh mẽ hay phô trương. Điều họ thích nhất lại thường là cảm giác được kết nối, được người phụ nữ của mình đáp lại. Vì vậy, khi nói đến việc đàn ông thích tư thế nào nhất khi gần gũi, câu trả lời không chỉ nằm ở một tư thế cụ thể, mà nằm ở cảm xúc và sự hòa hợp giữa hai người. Có những tư thế khiến đàn ông cảm thấy mình được yêu thương nhiều hơn. Thứ nhất, tư thế đối mặt khi hai ánh mắt chạm nhau. Trong rất nhiều cách gần gũi giữa vợ chồng, có một tư thế mà nhiều người đàn ông âm thầm thích nhất nhưng lại ít khi nói ra. Đó là tư thế khi hai người nằm đối diện nhau, khoảng cách gần đến mức có thể nhìn thấy rõ ánh mắt, hơi thở và từng biểu cảm nhỏ nhất trên gương mặt của người phụ nữ mình yêu. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng chính sự đơn giản ấy lại khiến khoảnh khắc trở nên đặc biệt. Khi hai người đối mặt với nhau, không còn khoảng cách, không còn sự che giấu. Người đàn ông có thể nhìn thấy ánh mắt của người vợ mình, ánh mắt có thể dịu dàng, có thể e ngại, đôi khi lại chứa đầy yêu thương. Và chính ánh mắt ấy khiến họ cảm thấy rằng sự gần gũi này không chỉ là bản năng, mà còn là sự kết nối của hai trái tim. Nhiều người đàn ông thừa nhận rằng họ thích khoảnh khắc được nhìn người phụ nữ của mình thật gần. Không phải chỉ vì vẻ đẹp bên ngoài, mà vì trong giây phút đó, họ cảm nhận được rằng người phụ nữ ấy đang thuộc về mình, không phải theo nghĩa sở hữu, mà theo nghĩa của sự gắn bó. Có những người đàn ông bên ngoài rất mạnh mẽ. Họ có thể đối mặt với áp lực công việc, với những khó khăn của cuộc sống, với trách nhiệm của một người chồng, người cha. Nhưng khi trở về nhà, khi được nằm đối diện người vợ của mình trong một đêm yên tĩnh, họ lại trở nên rất khác. Họ chỉ là một người đàn ông bình thường, muốn được gần gũi, muốn được cảm nhận hơi ấm của người phụ nữ bên cạnh. Chính vì vậy, tư thế đối mặt thường mang lại một cảm giác rất đặc biệt. Nó khiến người đàn ông cảm thấy rằng hai người không chỉ ở bên nhau về thể xác, mà còn đang thật sự nhìn thấy nhau. Trong nhiều cuộc hôn nhân lâu năm, điều đáng tiếc nhất không phải là hai người không còn gần gũi, mà là họ không còn nhìn vào mắt nhau nữa. Người chồng mệt mỏi sau một ngày làm việc, người vợ bận rộn với con cái và công việc nhà. Hai người nằm cạnh nhau, nhưng mỗi người lại quay về một phía, như thể mỗi người đang sống trong thế giới riêng của mình. Nhưng khi hai người đối mặt với nhau, mọi thứ dường như thay đổi. Ánh mắt có thể nói ra những điều mà lời nói không thể diễn tả. Một cái nhìn trìu mến có thể khiến người đàn ông cảm thấy mình được yêu thương. Một nụ cười nhẹ cũng có thể khiến không khí trở nên ấm áp hơn. Với nhiều người đàn ông, khoảnh khắc đẹp nhất không phải là sự mãnh liệt, mà là giây phút khi người phụ nữ của mình khẽ nhìn vào mắt mình, đặt tay lên vai mình và để mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên. Đó là lúc họ cảm thấy mình thực sự được kết nối. Thực tế, đàn ông thường không nói nhiều về cảm xúc, nhưng trong sâu thẳm, họ vẫn khao khát sự gần gũi đầy tình cảm. Một cái ôm thật chặt, một ánh mắt dịu dàng, hay đơn giản chỉ là việc hai người nằm đối diện nhau trong sự yên tĩnh, đôi khi lại khiến họ cảm thấy hạnh phúc hơn bất cứ điều gì. Có một người đàn ông từng chia sẻ rằng điều anh nhớ nhất trong hôn nhân không phải là những chuyến đi xa hay những món quà đắt tiền, mà là những đêm hai vợ chồng nằm đối diện nhau, nói chuyện nhỏ nhẹ, rồi lặng im trong vòng tay của nhau. Những khoảnh khắc ấy khiến anh cảm thấy rằng dù cuộc sống có mệt mỏi đến đâu thì vẫn có một nơi để trở về. Vì vậy, nhiều người đàn ông thích tư thế đối mặt không phải vì sự mới lạ hay hấp dẫn, mà vì trong khoảnh khắc ấy, họ cảm thấy mình được nhìn thấy, được yêu thương và được ở rất gần người phụ nữ quan trọng nhất của cuộc đời mình. Đôi khi, trong hôn nhân, điều giữ hai người ở lại với nhau không phải là những lời thề hứa lớn lao, mà chính là những khoảnh khắc gần gũi rất giản dị như thế. Chỉ cần hai người vẫn còn muốn nhìn vào mắt nhau, vẫn còn muốn chạm vào nhau bằng sự dịu dàng, thì tình yêu vẫn còn ở đó. Thứ hai, tư thế từ phía sau, cảm giác che chở và mãnh liệt. Nếu tư thế đối mặt mang đến sự dịu dàng và kết nối bằng ánh mắt, thì tư thế từ phía sau lại mang một sắc thái hoàn toàn khác. Nó mạnh mẽ hơn, bản năng hơn, nhưng đồng thời cũng ẩn chứa một cảm giác rất đặc biệt mà nhiều người đàn ông khó diễn tả thành lời, cảm giác được che chở cho người phụ nữ của mình. Trong khoảnh khắc ấy, khi người đàn ông ở phía sau và vòng tay ôm lấy người phụ nữ trước mặt, họ thường có cảm giác như đang bao bọc người mình yêu trong vòng tay của mình. Không phải là sự chiếm hữu, mà là một bản năng rất tự nhiên của đàn ông, bản năng muốn bảo vệ. Nhiều người đàn ông thừa nhận rằng
Tư thế này khiến họ cảm thấy mình mạnh mẽ hơn, không phải vì họ muốn thể hiện quyền lực, mà vì trong giây phút ấy họ có cảm giác mình đang là chỗ dựa cho người phụ nữ bên cạnh. Có một điều thú vị là đàn ông thường ít khi nói ra những suy nghĩ như vậy. Bên ngoài họ có thể rất cứng rắn, thậm chí có vẻ lạnh lùng. Nhưng trong những khoảnh khắc riêng tư, khi được gần gũi với người phụ nữ của mình, họ lại bộc lộ một mặt rất khác, vừa mạnh mẽ, vừa đầy cảm xúc. Tư thế từ phía sau thường mang lại cảm giác mãnh liệt hơn, bởi nó đánh thức phần bản năng sâu bên trong mỗi người đàn ông. Sau một ngày dài đối mặt với áp lực của cuộc sống, công việc, tiền bạc, trách nhiệm gia đình, nhiều người đàn ông gần như phải luôn giữ cho mình một vẻ ngoài bình tĩnh và kiểm soát. Nhưng khi ở bên người phụ nữ của mình, họ mới có thể buông bỏ tất cả những áp lực đó. Trong khoảnh khắc ấy, sự gần gũi không chỉ là cảm xúc thể xác, mà còn là cách để họ giải tỏa những căng thẳng đã tích tụ suốt cả ngày. Và chính vì thế, tư thế từ phía sau đôi khi mang lại cho họ cảm giác rất mạnh mẽ, như thể mọi cảm xúc bị kìm nén bấy lâu được giải phóng. Tuy nhiên, điều khiến tư thế này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở sự mãnh liệt. Điều khiến nhiều người đàn ông thích nó còn nằm ở sự tin tưởng của người phụ nữ. Khi người phụ nữ ở phía trước, cô ấy gần như đặt toàn bộ sự tin tưởng của mình vào người đàn ông phía sau. Sự tin tưởng ấy khiến người đàn ông cảm thấy mình được trao một vai trò rất quan trọng. Không phải ai cũng nhận ra điều này, nhưng đàn ông thực sự rất trân trọng cảm giác được tin tưởng. Khi một người phụ nữ thoải mái, không e dè, không ngại ngùng khi gần gũi với chồng mình, điều đó khiến người đàn ông cảm thấy mình được chấp nhận hoàn toàn. Và chính sự chấp nhận ấy khiến mối quan hệ trở nên sâu sắc hơn rất nhiều. Có những cặp vợ chồng sau nhiều năm chung sống dần trở nên xa cách, không phải vì họ không còn yêu nhau, mà vì cuộc sống cuốn họ đi quá nhanh. Công việc, con cái, trách nhiệm gia đình, tất cả khiến hai người dần quên mất rằng họ từng là những người yêu nhau say đắm. Nhưng đôi khi chỉ cần một khoảnh khắc gần gũi, đầy cảm xúc cũng có thể kéo hai người trở lại gần nhau hơn. Một cái ôm từ phía sau trong đêm yên tĩnh, một vòng tay siết nhẹ, một hơi thở ấm áp, tất cả những điều tưởng chừng rất nhỏ ấy lại có thể đánh thức những cảm xúc mà hai người tưởng chừng đã ngủ quên. Nhiều người đàn ông nói rằng họ thích khoảnh khắc khi người phụ nữ của mình hơi tựa vào họ, như thể đang tìm một điểm tựa. Điều đó khiến họ cảm thấy mình vẫn còn cần thiết, vẫn còn có thể mang lại cảm giác an toàn cho người phụ nữ bên cạnh. Và đôi khi, chính cảm giác đó mới là thứ giữ lửa cho hôn nhân. Bởi sâu trong lòng, người đàn ông nào cũng muốn trở thành chỗ dựa, muốn biết rằng khi người phụ nữ của mình cần, cô ấy sẽ quay lại phía sau và tìm thấy mình ở đó. Vì vậy, tư thế từ phía sau không chỉ mang ý nghĩa của sự mãnh liệt, nó còn mang ý nghĩa của sự che chở, của niềm tin và của một mối liên kết rất sâu giữa hai người. Khi hai vợ chồng thực sự hiểu nhau, thì những khoảnh khắc gần gũi như vậy không còn đơn thuần là sự thân mật. Nó trở thành cách để hai người nhắc nhở nhau rằng giữa bộn bề của cuộc sống, họ vẫn còn thuộc về nhau. Và đôi khi, chỉ cần một vòng tay ôm từ phía sau cũng đủ khiến trái tim của cả hai ấm lại. Thứ ba là tư thế nằm cạnh nhau, chậm rãi và nhẹ nhàng. Nếu tư thế đối mặt mang lại sự kết nối bằng ánh mắt, nếu tư thế từ phía sau mang đến cảm giác mạnh mẽ và che chở, thì tư thế nằm cạnh nhau lại mang một cảm xúc hoàn toàn khác, sự bình yên. Đây là kiểu gần gũi không vội vàng, không ồn ào, không mãnh liệt. Nó diễn ra chậm rãi, nhẹ nhàng, như thể hai người đang tận hưởng từng giây phút được ở bên nhau. Nhiều người phụ nữ nghĩ rằng đàn ông luôn thích những điều mạnh mẽ và bùng nổ. Nhưng thực ra, sau tất cả những mệt mỏi của cuộc sống, thứ mà nhiều người đàn ông khao khát nhất lại là một khoảnh khắc bình yên bên người phụ nữ của mình. Tư thế nằm cạnh nhau mang lại chính cảm giác ấy. Trong đêm yên tĩnh, hai người nằm sát bên nhau, khoảng cách gần đến mức có thể cảm nhận được hơi ấm của nhau. Không cần phải nói quá nhiều, cũng không cần phải làm điều gì đặc biệt, chỉ cần biết rằng người kia vẫn đang ở đó, vẫn đang ở rất gần. Đối với nhiều người đàn ông, đó là cảm giác rất khó diễn tả. Ban ngày họ có thể là một người mạnh mẽ, họ phải gánh vác trách nhiệm, phải lo lắng cho gia đình, phải đối mặt với áp lực kiếm tiền và những lo toan của cuộc sống. Nhưng khi đêm xuống, khi được nằm cạnh người vợ của mình, họ mới có thể tạm thời buông bỏ tất cả. Trong khoảnh khắc ấy, họ không còn là người đàn ông phải gồng mình trước cuộc đời. Họ chỉ là một người chồng, một người đàn ông muốn được gần gũi và chia sẻ sự ấm áp với người phụ nữ của mình. Chính vì vậy, tư thế nằm cạnh nhau thường mang lại cảm giác rất dịu dàng. Hai người có thể thì thầm với nhau vài câu chuyện nhỏ, có thể là chuyện trong ngày, có thể là một kỷ niệm cũ,
hoặc đôi khi chỉ là vài câu nói vu vơ trước khi ngủ. Những câu chuyện tưởng chừng rất bình thường ấy lại khiến không khí trở nên ấm áp lạ thường. Rồi khi lời nói dần im lặng, hai người vẫn nằm sát bên nhau, cảm nhận sự hiện diện của nhau trong sự yên tĩnh của đêm. Đó là lúc tình cảm trở nên sâu sắc nhất. Không phải lúc nào tình yêu cũng cần sự bùng nổ. Có những tình yêu lớn lên từ những điều rất nhẹ nhàng. Một cái chạm tay, một cái tựa đầu vào vai, hay đơn giản chỉ là việc hai người nằm cạnh nhau trong một đêm dài. Có nhiều người đàn ông sau này nhớ lại hôn nhân của mình, điều họ nhớ nhất không phải là những khoảnh khắc mãnh liệt, mà là những đêm yên bình như vậy. Những đêm mà hai người nằm cạnh nhau, nói chuyện rất khẽ, rồi dần dần chìm vào giấc ngủ trong sự ấm áp của nhau. Có lẽ vì trong những khoảnh khắc ấy, người đàn ông cảm nhận rõ nhất rằng mình không hề cô đơn. Cuộc sống đôi khi khiến con người ta cảm thấy lạc lõng, ngay cả khi đang ở giữa rất nhiều người. Nhưng khi được nằm cạnh người phụ nữ mình yêu, cảm giác cô đơn ấy dường như biến mất. Chỉ cần một bàn tay đặt nhẹ lên vai, một cái ôm rất khẽ, hay đơn giản là sự gần gũi của hai cơ thể, cũng đủ khiến trái tim người đàn ông trở nên bình yên. Đó là lý do vì sao nhiều người đàn ông thích tư thế nằm cạnh nhau, chậm rãi và nhẹ nhàng. Không phải vì nó quá đặc biệt, mà vì nó mang lại cảm giác rất thật. Cảm giác rằng hai người đang ở bên nhau không phải vì nghĩa vụ, không phải vì thói quen, mà vì họ vẫn còn muốn gần nhau. Và đôi khi, chính những khoảnh khắc giản dị như vậy lại là thứ giữ cho một cuộc hôn nhân tồn tại lâu dài. Bởi sau tất cả những ồn ào của cuộc sống, điều mà con người ta cần nhất vẫn là một người nằm cạnh mình khi đêm xuống. Một người có thể chia sẻ sự im lặng. Một người có thể mang lại hơi ấm. Và một người khiến ta cảm thấy rằng dù cuộc đời có mệt mỏi đến đâu, vẫn luôn có một nơi để trở về. Đối với nhiều người đàn ông, cảm giác ấy còn quý giá hơn bất cứ điều gì. Sau tất cả, điều mà nhiều người đàn ông thật sự mong muốn không phải là sự mới lạ hay những điều quá phức tạp. Thứ họ cần đôi khi rất giản dị, đó là cảm giác được gần gũi với người phụ nữ của mình, được chia sẻ hơi ấm, được nhìn thấy tình cảm trong ánh mắt và sự dịu dàng trong từng cử chỉ. Ba kiểu gần gũi mà chúng ta vừa nói đến, đối mặt để nhìn thấy nhau, từ phía sau để cảm nhận sự che chở, và nằm cạnh nhau để tận hưởng sự bình yên, thực ra không chỉ là những cách gần gũi, đó còn là ba cách để giữ lửa cho hôn nhân. Bởi hôn nhân không chỉ được giữ bằng trách nhiệm, mà còn được giữ bằng những khoảnh khắc riêng tư rất nhỏ. Một cái ôm đúng lúc, một ánh mắt dịu dàng, hay một đêm hai người thật sự dành thời gian cho nhau, đôi khi lại quý giá hơn rất nhiều lời hứa lớn lao. Nhiều cuộc hôn nhân tan vỡ không phải vì hết yêu, mà vì hai người dần quên mất cách ở gần nhau, quên mất rằng tình cảm cũng cần được chăm sóc, cần được nuôi dưỡng từng ngày. Vì vậy, nếu bạn đang có một người nằm bên cạnh mình mỗi tối, hãy trân trọng điều đó. Hãy dành cho nhau nhiều hơn một chút sự quan tâm, nhiều hơn một chút dịu dàng. Bởi đôi khi, chính những điều rất nhỏ ấy lại là thứ khiến hai người muốn ở lại với nhau suốt cả cuộc đời. Nếu bạn thấy câu chuyện này ý nghĩa, hãy để lại một bình luận chia sẻ suy nghĩ của mình. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện sâu sắc về hôn nhân, tình yêu và cuộc sống mỗi ngày. Bật chuông thông báo để khi có video mới, bạn sẽ là người xem đầu tiên. Và biết đâu, một câu chuyện trong video hôm nay lại giúp một cuộc hôn nhân nào đó ấm lại từ đêm nay.